Có một thời gian mình cứ thấy trong bếp có một cái mùi rất lạ. Không phải mùi thức ăn, cũng không phải mùi hôi rõ ràng mà kiểu hơi tanh tanh, rất khó chịu. Lúc đầu mình tưởng do rác, nhưng dọn sạch sẽ rồi mà vẫn còn. Sau đó mới để ý đó là do dầu mỡ tích tụ lâu ngày trên bếp, trên tường, trên mấy chỗ mình lau không tới. Những lớp dầu đó không chỉ bẩn mà còn giữ lại vi khuẩn và gây mùi. Mà mình lau bằng nước thường thì không hết, dùng hóa chất mạnh thì mùi còn khó chịu hơn, nên mình đổi qua Kitchen Clean. Kitchen Clean là dung dịch vi sinh xử lý dầu mỡ, có bổ sung lợi khuẩn an toàn như sữa chua, ứng dụng công nghệ sinh học từ Canada. Khi xịt lên, nó giúp tách lớp dầu mỡ ra khỏi bề mặt, nên lau một cái là sạch mà không để lại mùi gắt. Không những vậy, sau khi lau xong, lợi khuẩn còn ở lại trên bề mặt tiếp tục sinh sôi và làm việc, giúp cho bề mặt sạch sâu và lâu hơn. Từ lúc đó bếp không chỉ sạch hơn, không còn mùi lạ mà không khí cũng dễ chịu hơn hẳn. Chưa tin thì mấy bà thử mua đi nha, xài không thích không ưng, 7 ngày trả hàng được hoàn tiền nha.